biết rất thích vào trời nên mình đã bồi hồi chọn ngày. Arco ACR61 Blue. Em bàn phím này không những có lớp vỏ được làm từ acrylic CNC cao cấp mà còn được khoác mặt xanh trong suốt vô cùng hút mắt. Sở hữu kích thước mini size vô cùng nhỏ gọn. Nhỏ nhưng mà có vỏ đây nha. Được trang bị công nghệ Jelly Blue Switch độc quyền, mang lại trải nghiệm gõ phím cực sướng. Keycap được đúc hoàn toàn bằng chất liệu BBT Double Shot cao cấp, tạo ra những phím bấm cứng cáp và bền bỉ theo thời gian. Mang thiết kế dạng profile ASA giúp tạo độ cao thích hợp và tạo ra âm thanh gõ cuốn hút. Đặc biệt, phần thiết kế bằng mạch được tích hợp cùng đường viền LED RGB, mang lại hiệu ứng ánh sáng vô cùng ấn tượng. Nhìn nhỏ nhắn xinh xắn như thế này thôi, chứ em nó hơi bị xịn xò đấy nha.